Rồi, xin chào các bạn quay trở lại với kênh Tin học ứng dụng. Thì hôm nay mình xin giới thiệu đến các bạn cái vấn đề là làm sao để bảo mật cái nick Facebook của mình cho nó an toàn, tránh để người khác hack. Thì thông thường khi mình tạo một cái nick Facebook thì nó có một cái password để bảo vệ. Nhưng mà nếu mà chỉ có một cái password thôi thì mình chưa đủ, vì khả năng là bị hack rất là cao. Thời gian gần đây cái việc mà cái nick Facebook bị hack rất là nhiều, đặc biệt là các cái bạn mà có tương tác dùng để bán hàng online, hoặc là những cái người nổi tiếng. Thì thường là những cái người mà hack đó người ta có cái mục đích không có tốt. Có thể là một người nào đó làm cho vui, nhưng mà đa số là họ dùng cái việc đó lấy Facebook của người khác để trục lợi và làm một số cái việc mà nó không có lợi cho cái nick mà bị hack. Ví dụ đây gần đây có cái thông tin của cầu thủ bóng đá Quang Hải, có cái bạn vô hack và chiêu Quang Hải, đó là cái nick của bạn ấy thì quá dễ hack. Thì cái phương thức mà những người mà hack cái nick Facebook á, nếu mà như ta không tạo cái bảo mật hai lớp hoặc là một số phương thức bảo mật khác, thì họ có thể dùng là ví dụ như một cái giao diện website giả giống như là cái giao diện của cái Facebook, rồi họ yêu cầu mình đăng nhập Facebook. Nhưng mà thực chất lúc đó mình đăng nhập không phải là cái giao diện của Facebook, mà là một cái trang web giả khác. Rồi mình đăng nhập vào thì người ta sẽ lấy cái password đó, rồi người ta lấy password, người ta đăng nhập vô, rồi người ta làm đủ thứ chuyện trên cái nick của mình. Thì hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu cái cách để các bạn bảo mật hai lớp. Bình thường các bạn chắc cũng có nghe nói bảo mật hai lớp của Facebook, của email rồi, nhưng mà có lẽ do các bạn không tự tin để làm. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn một cách cụ thể để các bạn làm theo từng bước, rồi mình để bảo vệ cái nick của mình. Thông thường cái nick Facebook của mình hoặc là cái email, đặc biệt là Facebook, nó giống như ngôi nhà thứ hai của mình ấy. Bao nhiêu kỷ niệm, bao nhiêu bạn bè, hình ảnh, những người ta làm ăn trên đó, người ta buôn bán thì nó còn rất là quan trọng hơn nữa. Còn nếu mình dùng bình thường thì nó cũng là một cái kỷ niệm, nhiều kỷ niệm trên Facebook. Ngày xưa là chính bản thân mình cũng đã bị hack hết một cái nick, và Facebook báo cho mình là nó vi phạm về cái hình ảnh gì đó, nhưng mà thực chất mình kiểm tra lại là không có hình ảnh nào mà nó mang tính chất vi phạm, nhưng mà cái nick nó vẫn bị xóa đi do người ta hack, và nó làm những cái việc mà xấu á, nên Facebook nó nhận diện được rồi nó xóa cái nick đi. Rồi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm hai vấn đề. Thứ nhất là tạo bảo mật hai lớp cho cái nick Facebook, thứ hai là tạo bảo mật hai lớp cho cái email, để mình bảo vệ cái nick Facebook của mình và mình làm một cách tự tin. Rồi bây giờ mình tiến hành làm cái việc đầu tiên, đó là bảo vệ hai lớp. Sau khi mình đăng nhập cái nick Facebook của mình xong, các bạn vào cái chỗ cài đặt. Các bạn chọn cái mục là bảo mật và đăng nhập. Rồi bây giờ mình thực hiện nè. Rồi nói lại, mình vào cái chỗ là cài đặt nha, sau đó vào bảo mật và đăng nhập, rồi mình chọn là xác thực hai yếu tố. Đấy. Mình bật lên dùng tin nhắn SMS để nhận mã xác thực nè. Đấy, bây giờ nếu như mình có số điện thoại, nó hiện số điện thoại ở đây, hoặc là mình có thể thêm số điện thoại phụ của mình, có thể dùng thêm số điện thoại ngoài cái số điện thoại này. Đấy. Bây giờ là cái bước này là Facebook sẽ gửi tới cái số điện thoại của mình cái mã xác thực, và mình sẽ nhập vào 145713. Đấy. Như thế là mình tạo được cái mã xác thực. Nhận thông báo, cái này mình cũng nên bật luôn. Ví dụ như ai đã đăng nhập vào cái nick của mình trên cái giao diện của máy tính khác, trên cái trình duyệt khác, cái người đã lấy được cái password của mình chẳng hạn, thì lúc đó Facebook sẽ thông báo cho mình bằng cái tin nhắn SMS. Nếu như điện thoại mình không có mạng thì vẫn được báo. Xong, rất là đơn giản thôi. Đấy.
Rồi để mà phòng ngừa cái trường hợp mà mình quên mật khẩu hoặc là cái mã xác thực mình không vào được á, mà mình không nhận được á, thì mình cũng có thể dùng các cái mã khôi phục ha. Mình chọn cái mã khôi phục nè, rồi mã khôi phục, nhận mã khôi phục. Những cái mã khôi phục này mình có thể tải về máy. Ví dụ như mình bỏ quên cái điện thoại ở nhà chẳng hạn, mình đi vô cơ quan làm việc, mình đăng nhập vào lúc này mình không lấy được cái mã xác thực trên cái điện thoại, thì lúc này mình có thể dùng các cái mã khôi phục này để mình đăng nhập vào. Mình lưu những cái mã khôi phục này ở một cái thư mục nào đó trên máy tính của mình. Đó là cái mã khôi phục của cái nick Facebook. Như vậy nói lại một lần nữa, do việc mà cái nick Facebook của mình gần đây là có một số cái đối tượng hay hack cái nick Facebook của người khác để mà trục lợi hoặc làm những cái việc không tốt, đặc biệt là những người mà bán hàng trên mạng, hoặc là những cái người nổi tiếng, ca thủ bóng đá, ca sĩ rồi đó. Thì những người mà không có xác thực mà bảo mật tốt đó, thì có thể là cái nick sẽ bị hack. Và các phương thức hack thì hồi nãy mình đã có nói qua, và mình đã hướng dẫn cho bạn từng bước, cũng như nói về cái ý nghĩa mà xác thực hai lớp là như thế nào trên cái nick Facebook. Tương tự như thế là trên cái email. Ví dụ tôi đăng nhập vào cái email, thì cái email của mình thì để mà đăng nhập vào thì nó cũng chỉ có một cái password thôi, cái user và cái password. Nhưng bây giờ mình để bảo vệ cái email của mình, quản lý tài khoản, các bạn vào cái biểu tượng của cái tài khoản và vô mục quản lý tài khoản, bạn chọn là bảo mật. Thì nó cũng tương tự như cái nick Facebook mình có xác minh 2 bước, tức là bảo mật 2 lớp. Về cái ý nghĩa thì cũng vậy thôi. Ví dụ mình đăng nhập trên một cái trình duyệt hàng ngày mình sử dụng thì mình chỉ cần đăng nhập cái password, nhưng mà khi nhảy vào cái trình duyệt khác hoặc là cái máy tính khác, thì nếu như mình bật cái tính năng này lên rồi thì Google sẽ gửi cái thông báo đến cái điện thoại của mình là có người đăng nhập một cái trình duyệt lạ, một cái nơi khác như thế nào đấy. Cho dù họ biết password luôn nữa, thì lúc đó Google nó gửi cho mình cái mã xác thực. Nếu như mình có cái mã xác thực mình nhập vào thì mình mới vào được cái email của mình. Còn nếu như các bạn chỉ nhập được cái password mà nhập trình duyệt khác không có cái mã xác thực thì không thể vào được. Bảo mật 2 lớp là như vậy. Nếu như mình chỉ sử dụng cái trình duyệt hàng ngày mình sử dụng mình không có xóa các cái cookie hoặc các cái bộ nhớ khác của nó, thì các bạn đăng nhập chỉ cần cái password nó vào. Còn nếu như mà kẻ xấu mà lấy được cái password mà đăng nhập trên cái máy tính khác thì nó sẽ đòi hỏi cái mã xác thực. Từ lúc đó nó gửi số điện thoại của mình thì mình nhập cái mã xác thực đó vào. Còn cái việc máy tính của mình mà để hacker mà hoặc là ai đó đăng nhập vào luôn được nữa, rồi họ đăng nhập trên cái trình duyệt của mình rồi lấy cái email hoặc cái nick Facebook của mình đăng nhập, thì lúc đó thì không phải nói nữa rồi. Cái này là phòng ngừa những cái kẻ xấu bên ngoài. Còn ví dụ như người lân cận của mình mà họ dùng máy tính của mình để đăng nhập rồi có password thì hiển nhiên họ sẽ đăng nhập được. Cái này là phòng ngừa những cái kẻ xấu mà là xa lạ thôi. Mình xác thực 2 lớp là như thế. Và bây giờ mình mở lên các cái tính năng 2 bước nè, rồi bắt đầu này cũng tương tự giống hệt như cái xác thực của cái nick Facebook. Bây giờ muốn làm được cái việc này mình phải đăng nhập là cái password của cái email. Đấy. Đây tôi demo không nhớ nha, không nhớ password nha. Ở là nhắc Google cái bây giờ nè. Hiển thị thêm tùy chọn này, tin nhắn tin nhắn vào cái số điện thoại này nè. Mình lấy cái mã hoặc là nghe cuộc gọi. Rồi bước tiếp theo Google sẽ gửi tới số điện thoại của mình cái mã xác thực 652 949. Đấy. Rồi mình nhấn tiếp theo, đã xác thực. Đấy. Nếu như mình nhập được cái mã xác thực của Google đã gửi tới thì mình sẽ bật cái tính năng xác thực 2 lớp này lên. Đấy.
Ở đây ngoài cái số điện thoại mình sử dụng này, mình có thể thêm số điện thoại khác ha. Thay thế số điện thoại nè, còn cái số này là đã xác minh nè. Tương tự như thế thì mình sẽ lấy cái mã dự phòng đây nè, mã dự phòng mà trường hợp mình không có điện thoại đó. Đây những cái mã dự phòng này. Mình tải xuống, mình lưu lại, mình lưu lại trên máy tính của mình, hoặc là mình in ra vậy đó. Ở khi mình không có điện thoại, không lấy được mã xác thực thì mình có thể dùng những cái mã này để mình đăng nhập vào cái máy. Cái mã này mình cũng phải giữ kỹ không để người khác lấy, thì lúc đó mình sẽ bảo vệ được cái tài khoản của mình và bảo vệ hai lớp. Cái việc mà bảo vệ cái email này nó quan trọng đối với các bạn nào mà dùng cái email mà có cái kênh YouTube á, cái kênh mà mình được bật kiếm tiền hoặc là mình đang làm á. Những cái kênh nào mà được bật kiếm tiền thì cái email này rất là quan trọng, để người khác được biết và được password thì coi như là mất luôn cái kênh. Đấy. Như vậy nếu như các bạn mà xác thực hai lớp này thì mình sẽ nâng cấp lên cái tính bảo mật của cái email cũng như cái Facebook của mình nó khoảng 90%. Nói 100% thì hơi quá, phải 90%. 20% còn lại là 10% còn lại là do có thể là máy tính của mình đã bị đột nhập vô. Rồi họ đột nhập vô máy tính của mình, họ biết password của cái nick mình Facebook hoặc là cái email của mình, họ mới vào được.